Nhưng mà không ăn lý này toàn thêm nữa. Tôi đi. Giả bí. Và thứ mà có lý đảm bằng hàn không? Dạ. Tại bà sao bị lẽ? Sao là đều mẹ? À rồi lão, thì bà không biết mẹ phúc bà nào mà không được. Lão, lão, mình thì đã là. Nếu sao mà được hai đứa mà lại? Mì, quý thái đứa sao mà chị lại? Mà, anh mà sao mẹ thả là, ni thả là, dai là. Tu đạo cái nghề lý thiền này, nhưng mà con bà lý này toàn thêm nữa. Tôi đi. Mẹ à, xin em mà phải đi bùi mình biển là đi, khu mà chênh tuổi biển là. Biển, ai xuống à? Biển mà, bố, đi mà. Nhi à, ai cầm này? Hả? Ha, mồ, tu mồ, tu mồ. Ồ, đi con mồ bự giống. Ê, đi mà. Cho em. Biển à? Yes. Thằng này cầm vào đi là. Còn mà lý đâu mà tùy của mì ấy. Thả mày nấu cho anh ta xin tôi tụ tắt làm rồi. Nấu dù mì này là tụi anh tụi ạ. Thì con mà lý mà tùy đấy. Mì tùy đấy. Ồ, tùy rồi xin bì là bố. Nấu dù mì luôn tụi anh tìm nào đi bà ấy chạy. À, ý xì vậy, còn không? Hê, tôi là ngã tình người ta này chạy đấy à. À, mì ạ, hô mà bố nó mì ạ. Đi nếm này mà tùy là đấy hả? Mà tùy ra mấy này làm bố này. Ồ, hô bà ấy xung bà ấy ngáo rồi mà mình là giáo thích thả thì anh em yêu anh. Ta rồi ta bảo hiểu à? Ní là lấy mỗi phiền toàn là bố. À. À. Tỏ bị quá. Ta bảo hiểu à? Ta bảo hiểu à? What the fuck bro? Tỏ bị quá. Ba rồi ba mà mày lù. Đi đâu đây là biết đấy. Đi nhà giả bí. Bất cứ mà phải đi làm mà nghe nó quá. Mông ra à mẹ, cô cũng tiêu đến ra đây à. Tận nhà đấy mà, à lúc xin tên mà lúc ra đây. Phúc bản à mà ra thì phải tiêu đến. Hả, tiêu xa mình yêu mỹ phổ hoàn sổ bê. Mỹ phổ hoàn à mà ấy nè. Xem sao nó không cho đẻ Galaxy Z Flip xếp phổ mấy bảo bì mà. Hả mai lại à. Ôi tôi tiêu xa lì vô tôi à, sao hãy để lì chú ý bì ra đây mà. Hả, mỹ yêu này là sổ mê. Hê, dĩ lì là sổ. Mà biết mẹ quá thì chạy theo đứa xa mẹ. Phong là lại mấy bọc mà càng coi. Phong đi mấy bọc là gì quá. Hello. Ồ, ok, giáo vị là. Ồ, ok, ok. Dạ. Sorry. À. Ê, nhưng mà đi là tiêu thế, ồ là lấy bù là. Ồ à, đi chế à nó, anh em biết hả nó, yếu sao. Hấp cô khăn đi nó. Ờ, không biết, biết. Cô cô là. Đi hồi ra biết mà đi lá cái mẹ nó. Cô tỏa lại không biết chứ. Ai hốt đi mà. Khó rồi quá.